chào tất cả mọi người, chào mừng các bạn đã đến với Gen Z Truyền. Đây là một chương trình nơi chúng mình mượn những cái lá bài tarot để tỏ tình. Mỗi một tập thì tụi mình sẽ mời một Gen Z nổi bật để mà các bạn chia sẻ về câu chuyện của mình. Mình là Mai, host của ngày hôm nay và cũng là người đọc bài. Và khách mời đầu tiên khai mạc cho Gen Z Truyền là Lê Thụy. Hot TikToker vừa mới ăn mừng 2 triệu followers. Thì có thể giới thiệu một chút về bản thân mình không? Xin chào mọi người, em tên là Lê Thụy. Mọi người thường biết đến em với vai trò là TikToker. Mọi người có thể gọi em là công chúa uống coconut hoặc là quý cô wax long nut không. Cảm ơn mọi người đã mời em đến với chương trình Gen Z Truyền ngày hôm nay. Thì có bao giờ coi tarot chưa? Dạ chưa. Nói chung là hồi trước bạn bè em kiểu như là muốn thúc giục em coi tarot nhưng mà em không muốn. Tại sao vậy? Tại bởi vì coi như là định mệnh nằm trong tay em, cho nên là em không thích mọi thứ ảnh hưởng đến suy nghĩ của em. Thì lý do mà tụi mình muốn mượn lá bài tarot tại vì tụi mình tin là qua cái tín hiệu vũ trụ thì tụi mình có thể tìm hiểu sâu hơn về một con người. Đến với Lê Thụy ngày hôm nay thì mình rất là muốn tìm hiểu về tính cách của Lê Thụy, xem Lê Thụy là một con người như thế nào, nó có cái gì ẩn sau cái vẻ ngoài tự tin và vui vẻ mà Lê Thụy thường thể hiện trên TikTok. Sau đó là một màn nước mắt vậy. Sau đó mình sẽ thử bóc một lá bài nha. Ok. Thì có tò mò xem nó sẽ ra cái lá bài gì không? Em không biết nó có cái lá bài gì vậy, chẳng luôn đó chị. Nhưng mà tính cách của em hả? Em nghĩ là một con người cầm ly à. Thường em thấy những cái lá bài đó trong bộ bài. Một người cầm ly hay là cầm kiếm hay cái gì đó, cầm khiên như vậy. Thì thử bóc một lá bài yeah. để xem nó nói gì về tính cách của Thụy nhé. Ok. Em sẽ trộn lá này ở giữa đây. Chí liền. Ủa nhưng mà tại sao Thụy lại nghĩ là nó sẽ ra cái lá có ly? Sao ta, em cảm giác như vậy. Kiểu như là em là một người cầm cái gì đó giống như cầm điện thoại đồ đó chị. Bởi vì công việc chính của em là làm video mà, cho nên là ít nhất cũng sẽ cầm một cái gì đó. Như trong bộ bài cổ xưa này thì sẽ không có điện thoại đâu, cho nên là dạ vâng. Thì lá Two of Cups này của bộ bài Smith Waite thì nó nói về sự hạnh phúc và đong đầy. Thì Thụy có phải là một người luôn luôn cảm thấy đủ đầy bên trong không? Dạ vâng, luôn, nhưng mà đôi khi em cảm thấy hơi thiếu tiền đó chị. Ngoài thiếu tiền ra còn thấy thiếu gì nữa? Còn thiếu một người, dạ vâng, kiểu như là một người bạn hoặc là một người giống như tri kỷ. Tại kiểu như là em thì bởi vì lý do tính cách cho nên là em cũng không có nhiều bạn bè lắm. Nhưng mà tại sao với tính cách tự tin thì hẳn là phải có rất là nhiều bạn bè chứ? Em có một cái vấn đề là trust issue đó chị. Em có vấn đề về lòng tin. Đôi khi thì mình nghĩ là người ta thích mình, người ta muốn chơi với mình, nhưng mà đôi khi bởi vì một lý do này lý do khác mà người ta không muốn chơi với mình nữa. Và em thì thường ngày xưa thì nếu như mà em nhìn vào một cái gương mặt đó mà ví dụ người ta thể hiện những cái cảm xúc như là người ta không thích em á, thì em sẽ hỏi thẳng luôn là mày không thích tao hả? Cái xong rồi đa số mọi người thì trả lời là không, nhưng mà đôi khi họ lại thể hiện những cái hành động hoặc là những cái cử chỉ khác. Dạ vâng, cho nên là đôi khi em cũng hơi đắn đo là mình có nên gọi là quá thân thiết với người đó không, hoặc là như cái này như cái khác, rồi thành ra em cũng không có quá nhiều người bạn bè thân thiết. Ra là cũng thấy hơi bất ngờ, tại vì Thụy trên video là một người kiểu luôn luôn vui vẻ và luôn luôn tự tin tích cực đúng không? Nhưng mà hồi nãy Thụy có kêu là ở đằng sau camera là rất nhiều nước mắt. Ngoài trường cái nước mắt vì thiếu tiền ra thì còn là nước mắt vì gì nữa? Còn rất là nhiều, ví dụ như là vì gia đình chẳng hạn, rồi bởi vì không có những cái người như là bạn bè thân thiết cho nên thành ra gia đình là một cái nơi mà là điểm tựa duy nhất của em. Nhưng mà đôi khi thì gia đình cũng hơi gọi là mất lòng tin vào em mọi người. Dạ, bởi vì như nào ta, em thì là một con người rất là gọi là bồng bột hoặc là những con người mà nghĩ là làm luôn, không có cần đắn đo hậu quả như thế nào hết, cho nên là đôi khi sẽ có những cái gọi là suy nghĩ hoặc là những cái luồng quan điểm trái chiều từ gia đình đến với em. Ví dụ như là vào năm 18 hoặc là 19 tuổi thì em quyết định không đi học đại học nữa. Đó là một cái quyết định khá là sửng sốt đối với gia đình. Gia đình em mong là em sẽ đi học hoài luôn, nhưng mà cuối cùng thì em không đi học nữa, thành ra là
cho nên là đôi khi gia đình cũng thấy em là một người khá mâu thuẫn. Nhưng mà cái sự tự tin mà mình hiện có, kiểu ban đầu mình đã sinh ra với cái sự tự tin sẵn có rồi. Em không nghĩ là ai cũng sinh ra với một sự tự tin sẵn có. Sự tự tin hiện tại của em thì cũng gọi là được trau dồi qua thời gian. Em nghĩ là tầm 1 năm trước thì em sẽ không là một con người như bây giờ đâu. 1 năm hoặc là 2 năm trước, hoặc là năm em 18 tuổi thì em kiểu như là một người bình thường. Dạ vâng, nói chuyện thì cũng không cần quá hoạt bát. Nhưng mà bởi vì trải qua một thời gian mà mình nghĩ là mình tìm ra được những cái thứ cốt lõi mà mình cần phải làm, cho nên là em muốn trở thành một con người hoạt bát hoặc là vui vẻ, hoặc là đem đến một cái năng lượng gọi là vui vẻ hơn cho mọi người. Bởi vì trách nhiệm công việc, dạ, em trở thành một người gọi là có sức ảnh hưởng trên mạng xã hội, thành ra là em luôn mong muốn đem đến một cái nguồn năng lượng cho những người theo dõi em, cho nên thành ra đó cũng là một phần mà em trở thành một người vui vẻ như ngày hôm nay. Là cái sự tự tin đó nó được thúc đẩy một phần bởi vì bây giờ mình đã nổi tiếng rồi, mình Dạ. có công việc. Có thể nói là như vậy. Dạ vâng. Nhưng mà nó có bao giờ trở thành một sự tích cực độc hại không? Dạ cũng có. Đôi khi là em không biết là em phải ứng xử như thế nào trong hoàn cảnh cụ thể. Ví dụ như có một người ta gọi là trực tiếp comment, trực tiếp bình luận một cách tiêu cực về em á, nhưng mà em không biết là em nên phản ứng như thế nào với comment. Đối với những người bình thường thì người ta sẽ kiểu như comment chửi lại luôn, phản bác lại luôn, bởi vì đây là video của tôi có quyền. Nhưng mà bởi vì em là một người có ảnh hưởng rồi, cho nên thành ra là em cũng phải cân nhắc là lời nói trước sau, rồi em cũng phải gom những cái cảm xúc của em một cục luôn, không quá là bung nó ra để cho nó ảnh hưởng đến những cái quyết định về lý trí trong tương lai của em, ảnh hưởng đến công việc của em. Kiểu một người tự tin thì Mai nghĩ là họ đã phải trải qua rất là nhiều cái bước rất là tự ti trước đó rồi để mà họ đạt được cái đỉnh cao là cái sự tự tin. Thì Thụy đã phải trải qua những cái bước như thế nào? Còn nhỏ em nghĩ là cái khoảng mà em cấp 1, cấp 2 thì nó không có ảnh hưởng. Nhưng mà hình như tới năm lớp 8, lớp 9 và bắt đầu cấp 3, khi mà em có một cái sự gọi là nhận thức rõ ràng về sự tự tin, về sự tự ti, về sự tích cực, tiêu cực, đa phần là đến từ thứ nhất là bạn bè. Dạ vâng, những cái bạn mà hồi năm mà em cấp 2, lớp 8, lớp 9 đó mọi người, những cái bạn mà bạn nam khác giới đó, kiểu như bạn đó rất là gọi là có một cái câu hỏi rất là bất ngờ về em. Bởi vì năm lớp 6 em có thích một cái bạn này, hai đứa cũng giống như là trong một cái mối quan hệ tình cảm các thứ, nhưng mà chỉ kéo dài được 7 ngày thôi. Bởi vì như vậy bị ảnh hưởng bởi một cái bạn của cái bạn nam mà em gọi là thích, là cái bạn đó hỏi kiểu như là Thụy, ủa sao có một cái con khác nó thích cái thằng đó mà tại sao cuối cùng thằng đó nó chọn mày? Tao không nghĩ là nó sẽ chọn mày đâu. Rồi kiểu như là bạn đó có những cái lời nói công kích ngoại hình của em mọi người, cho nên là em cũng hơi gặp vấn đề. Đó là lý do tại sao mà em có vấn đề về lòng tin. Rồi sau này khi mà em lên cấp 3 thì em không còn quá thân thiết, không còn quá để ý đến lời nói của bạn bè nữa, thì em để ý đến lời nói của gia đình em. Bởi vì lên cấp 3 thì mọi người sẽ thường có xu hướng có những cái mối quan hệ lãng mạn hơn, nhưng mà em thì không có luôn tới bây giờ luôn. Nó cũng hơi chua đó, nhưng mà vấn đề là như vậy. Xong rồi mẹ em lại bảo là nếu như mà tới năm 20, 22 tuổi mà mày vẫn chưa có bạn trai, ta sẽ cho mày đi chống muỗi hoặc là đi cắt mí. Thì em nghĩ là chắc là có vấn đề gì đó về cái ngoại hình của mình. Dạ vâng, lúc nào ví dụ như mà nếu như mà có người nào mà gọi là kết luận về mình như vậy thì mình sẽ có những cái kết luận về bản thân mình như vậy luôn. Rồi thì đó là những cái gọi là cái sự tấn công để khiến cho em hơi tự ti. Nhưng mà cho đến khi em làm video trên TikTok, dạ vâng, đó giống như là một cái bước ngoặt trong cuộc đời của em. Bởi vì mọi người nhận ra gọi là giá trị của em nhiều hơn là cả ngoại hình của em, là những cái giá trị mà em có thể đem lại từ gọi là tiếng nói của em, từ niềm vui của em, mà còn hơn những cái mà em có thể trông chờ. Cho nên là cuối cùng thì em cũng đã đến ngày hôm nay một người khá là tự ti về bản thân, tự tin về bản thân của mình. Mình đã nói rất nhiều về TikTok, và TikTok có lẽ là cái nền tảng mà khiến cho Lê Thụy trở thành một con người tự tin như bây giờ. Thì hồi nãy Lê Thụy có nói là Lê Thụy rất là tò mò về sự nghiệp của mình như thế nào. Mình cũng tò mò là cái chặng đường mà làm một cái người sáng tạo nội dung á, nó đã khiến Lê Thụy trở thành một người như thế nào. Cho nên mình thử bóc một lá bài để nói về sự nghiệp của Lê Thụy xem nha. Let's go. Thì thật ra bài tarot đó thì nó không có phải là nó sẽ
đọc vị và nó biết chắc chắn được chuyện gì sẽ xảy ra để mà mình đi theo, mà nó chỉ giống như là mình theo dõi lại nguyên cái chặng đường của mình đó, và mình cảm thấy biết ơn vì điều đó thôi. Đọc quá khứ à? Đọc quá khứ, tương lai và hiện tại nữa, nhưng mà nó không phải là một cái thứ gì đó quá chắc chắn. Rồi, ok, let's go, đi luôn. Thử đá bóng một lá. Mà nếu mà bên đây rồi đúng không, giờ mình làm bên đây nữa đi. Cái chỗ này rộng rộng. Ta-da! Lá này là lá 7 tiền. 7 tiền, là có vẻ rất là nhiều tiền. Seven of Wands. Nhưng mà thật ra là Lê Thị có thấy là cái anh này á, mặc dù là có 7 tiền nhưng mà có vẻ cũng hơi bị hoang mang, lạc lối một chút. Thì người giàu cũng có vấn đề của họ. Thì cái lá bài này nó phản ánh chính Lê Thị. Thì Lê Thị hiện tại á, về công việc của mình có đang bị cảm thấy mông lung không? Mông lung thì không gọi là mông lung, bởi vì em biết là em nên làm gì tiếp theo để em có thêm tiền đó chị. Nhưng mà bởi vì cơ hội thì có rất là nhiều, nhưng mà em không biết là cơ hội nào phù hợp với em. Rồi em không biết là em nên làm gì với những cái đồng tiền mà em làm ra. Dạ vâng, bởi vì mục đích tiếp theo là em muốn đi học tiếp. Nhưng mà ngoài ra thì em cũng có một cái vấn đề mà em muốn lo lắng, là em muốn lo cho gia đình em, cho ba mẹ em muốn ba mẹ em có một cuộc sống thoải mái hơn lúc trước. Lúc mà 1-2 năm trước, cho nên thành ra em cũng đang cân nhắc là em có nên hoãn những cái kế hoạch cho bản thân để có thể lo lắng cho gia đình, hoặc là em nên lo lắng cho bản thân em để sau này em có thể kiếm nhiều tiền hơn về cho gia đình. Nhưng mà nếu như vậy cái kế hoạch đó thì nó lại hơi fail, bởi vì sau này bố mẹ em cũng sẽ lớn tuổi các thứ rồi, sẽ không còn cảm nhận được, gọi là không còn tận hưởng quá là nhiều so với độ tuổi hiện tại, cho nên là em cũng khá là cân nhắc. Đúng rồi, cho nên kiểu người này đang rất là có rất nhiều ngã rẽ đúng không? Dạ vâng, có rất là nhiều ngã rẽ, có rất là nhiều cơ hội. Nhưng mà cái kế hoạch cụ thể của Lê Thị á, kế hoạch cụ thể em nghĩ là trong năm 2022 em chỉ có thể nói trước 1 năm thôi, mà em chưa chắc nói trước 1 năm nữa, chắc là tầm 6 tháng, 2 tháng gì đó sắp. Là như vậy, em muốn đạt được một cái gọi là cái mức điểm hả? Một cái điểm số cho cái bằng IELTS cụ thể, em mong là 6.5. 6.5 nó khó lắm chị. Xong rồi sau đó thì em mong là em có thể đi du lịch một nước. Xong rồi sau đó thì em sẽ tính tiếp là em có nên đi học tiếp, hoặc là tiếp tục với công việc kinh doanh online của gia đình. Mình nói về cái sự nghiệp làm TikTok của Lê Thị á, thì hồi trước Lê Thị cũng có kêu là cái giai đoạn đầu khi mà làm TikTok á, nhận được rất là nhiều cái bình luận, và hồi nãy Lê Thị cũng kêu là mình không biết làm gì với cái bình luận đấy luôn. Thì tới bây giờ đã biết là phải làm gì? Biết rồi. Em nghĩ là chưa? Em biết rõ ràng sau khi mà em nhận được 1 tháng là em không nên làm gì với những cái bình luận đó luôn. Không cần phải làm gì cả, bởi vì mỗi người sẽ có những cái quan điểm khác nhau, mỗi người sẽ có những cái suy nghĩ khác nhau về một cái vấn đề, và mình không thể kiểm soát họ, chắc chắn là như vậy. Ngay cả cái việc mà em bóc lá bài này em cũng đã không thể kiểm soát. Cho nên thật ra là đối với những cái cảm xúc như thế nào của họ về tiêu cực tích cực đối với mình, hoặc là những cái suy nghĩ gì của họ về mình, thì tốt nhất là mình không nên ảnh hưởng, cũng không nên phản bác. Sau một thời gian thì người ta sẽ quan sát, rồi người ta sẽ bằng một cách này hay cách đó người ta sẽ bớt không thích mình hoặc là người ta chuyển thành thích mình luôn. Em mong là em có thể may mắn như vậy để người ta từ ghét thành yêu. Dạ vâng. Nói lại về cái việc mà mình rất là tự tin á, thì cái tự tin em cũng không dám nhận vậy, em chỉ hơi thôi. Vẫn đang trên con đường học để tự tin hơn. Dạ vâng, chính xác. Thì mình thấy là Lê Thị rất là giỏi nha, hát hay, nói tiếng Anh rất là tốt nữa. Cũng không dám nhận như vậy. Và kiểu có vẻ như là bạn đã tốn rất là nhiều thời gian để trau dồi những cái từ bên trong của mình á. Thì cái khoảng thời gian mà làm TikTok á, thì bạn có xác định những cái điểm mà mình cần phải trau dồi bản thân để mà mình trở nên tốt hơn không? Em là hiện tại đang trong cái giai đoạn đang tìm kiếm lối đi cho cái kênh TikTok của em. Bởi vì trước giờ em chỉ đơn giản là quay lại những cái khoảnh khắc vui vui vẻ vẻ, hài hước kiểu vậy, đăng tải lên cho mọi người cùng vui vui vẻ vẻ với mình. Nhưng mà cho đến một thời điểm bây giờ thì em nhận ra là em nên tạo ra một cái giá trị cụ thể hơn. Ví dụ như cụ thể hơn là giá trị về mặt học thuật, hoặc chỉ đơn giản là mình chỉ là một người hài hước kiểu như vậy. Nói chung cái con đường nó vẫn là đang đi tìm, nó vẫn chưa cụ thể. Dạ vâng. Rồi sau một thời gian thì em nghĩ là trong tương lai 2022, 2023 thì em sẽ có thể xác định được là mình nên làm gì. Hiện tại thì em vẫn đang là bơi thôi, em vẫn đang gọi là khám phá mình có thể làm gì đối với những kênh mạng xã hội, ví dụ như TikTok hoặc là YouTube, bởi vì nó quá là rộng, những cái chủ đề mà em có thể làm nó rất là rộng.
Nhưng mà khi mà mình hoang mang như vậy mình có bị tự ti không? Kiểu mình nhìn khắp nơi tất cả mọi người đều có vẻ như đã tìm được Dạ cái đúng, con chính đường. xác. Nó là cái vấn đề như vậy. Cộng đồng TikTok thì nhìn có vẻ rộng nhưng mà nó không rộng như vậy. Là bởi vì những cái anh chị mà ví dụ như có số lượng người theo dõi tương tự như nhau, xem như nhau thì sẽ rủ nhau họp mặt đi chơi. Em không đi chơi với ai hết. Cho nên là kiểu như tức quá. Nhưng mà em cũng ngại, bởi vì em không biết là mình có nên đề nghị không. Bởi vì nếu như mà người ta muốn thì người ta đã đề nghị mình rồi, tại sao lại kiểu vậy. Cho nên là em cũng rất là hoang mang. Cho nên tới bây giờ thì em cũng hơi khá là tự ti về cái việc đó, bởi vì em không có cộng đồng. Thứ nhất. Cái thứ hai là bởi vì mọi người có vẻ rất là có một cái hướng đi cụ thể, là sẽ có một cái cách để làm video luôn, cụ thể luôn. Có nghĩa là một người sẽ đưa ra những câu nói xong rồi bị giả vô mặt kiểu vậy, thì nó sẽ có một cái concept như vậy. Nhưng mà em không có, chỉ cần em đụng vô cái chủ đề này thì em sẽ làm một cách mới. Cho nên thành ra là cũng rất là hoang mang em nên làm gì tiếp theo. Nhưng mà thôi, cũng đâu phải là có gọi là quá là tiêu cực khi mà như vậy. Bởi vì nếu như bạn không biết nên làm gì tiếp theo thì đó cũng là một cơ hội để em có thể làm tất cả mọi thứ mà em có thể làm. Nhưng mà mình có tìm kiếm cái câu trả lời cho cái này không? Chẳng hạn như mình có tìm một người để chỉ mình biết là mình nên làm như thế nào. Em không có thói quen tìm kiếm một người để chỉ. Nếu như mà em có tìm thì em tìm Google chị. Chị Google hay là chị Safari, kiểu như các công cụ tìm kiếm. Em thì em thích tự tìm kiếm mọi thứ bằng gọi là khả năng của em. Cái lúc mà mình tự ti như vậy á, thì mình làm sao để mình vượt qua được? Những cái lúc mà em cảm thấy down mood, giờ vẫn không muốn làm gì hết, kiểu như cảm thấy mình gọi là không nên làm gì hết thì em sẽ không làm gì hết. Dạ, chỉ đơn giản là như vậy. Em một con người rất là đơn giản, em không có quá phức tạp mọi thứ. Ví dụ như em cảm thấy là em quá là buồn, em không thể cười nữa thì em sẽ không cười. Ủa, nhưng mà không làm gì cả xong rồi chờ tới khi nỗi buồn nó qua đi xong Dạ rồi vâng. mình tiếp tục làm việc hả? Dạ chính xác. Đây là một năng lượng rất là hay. Năng lượng rất là hay, năng lượng rất là hay, là một lời khen đó chị. Đúng rồi, là một lời khen. Tại mà mình không làm được như vậy, mình luôn luôn cần có một cái người gì đó để nói. phân tâm Hoặc là cần một người nói với mình là bạn tốt mà, để mà mình tin vào mình tốt. Tại vì nhiều khi mình không có tin vào bản thân mình đó. Đó cũng là hơi chua. Đúng, hơi chua thiệt. Nhưng mà Lê Thị thì có một cái người để mà Lê Thị tìm đến mà nói câu đó khi mà Lê Thị không tin vào bản thân mình không? Em thì em không có nói câu đó, nhưng mà em sẽ tâm sự. Cụ thể là em tâm sự với mẹ em hoặc là ba em, hai người đó thôi, còn ai nữa đâu. Em thấy có câu trả lời rất là đơn giản, bởi vì không còn bạn bè xung quanh thì chắc chắn gia đình sẽ là điểm tựa vững chắc chứ. Mình thấy Lê Thị là một người rất là yêu gia đình. Yêu gia đình đừng có nói như vậy, mẹ em la chứ. Tại sao? Em thì không phải là nhìn em thì cười nói vậy thôi, chứ mà ở nhà em là kiểu đứa con thứ hai mà cọc cằn ấy chị. Dạ vâng, em thì sẽ có những cái lúc mà em xấu tính hoặc là em rất khó tính. Em thì em rất là quan trọng, gọi là tôn trọng không gian riêng tư của mỗi người. Nhưng mà bởi vì mẹ em luôn luôn nghĩ em là một cô bé nhỏ và cần được chăm sóc, cho nên là sẽ luôn luôn hỏi là ăn cơm chưa, thức dậy chưa, tắm chưa, rồi nếu như mà đồ dơ em chưa giặt thì giặt giùm em luôn. Em cảm thấy cũng hơi bị tổn thương lòng tự trọng như vậy. Cho nên thành ra là dạ vâng, đôi khi em cũng có những cái mâu thuẫn hơi nhỏ với mẹ. Dạ. Ban nãy Thị có kêu là cái thời điểm mà bạn bỏ học đại học á, thì gia đình cũng có một số cái xung đột nho nhỏ. Và nó có khiến Thị cảm thấy bị tự ti hơn khi mà... Dạ có. Sau cái điểm mốc, cột mốc đó thì bố mẹ có một cái nhìn khác về em, giống như là một con người bốc đồng kiểu vậy. Có một cái nhìn là một người rất là không ổn định. Bố mẹ em thì thích em có một cái lối đi ổn định hơn, giống như là trở thành bác sĩ hoặc là dược sĩ kiểu vậy. Bố mẹ châu Á. Dạ vâng. Rồi mong em có những cái công việc ổn định hơn, nghề nghiệp ổn định hơn, có một cái chỗ đứng trong xã hội. Bố mẹ em thích như vậy. Nhưng mà em thì không, em chỉ thích làm những thứ mà em thích thôi. Em nghĩ là nếu như mà tại thời điểm đó em không thích đi học nữa thì tốt nhất là em không nên đi học nữa, để cho đến khi mà em có một cái sự thúc giục là em muốn đi học lại thì em sẽ đi học lại. Rồi như nào ta, bố mẹ em bây giờ kiểu như mặc cho em muốn làm gì em làm. Kiểu vậy. Nói chung là trả giá bằng sự đấu tranh đó chị, chứ không có phải là đơn giản đâu. Kiểu như để có được ngày hôm nay, để được ngồi ở đây thì cũng phải đấu tranh nhiều lắm. Thỉnh thoảng những cái tiếng nói của gia đình mình á, nó nhiều khi lại khiến mình buồn gấp đôi. Những cái tiếng nói bên ngoài. Sao ta? Em nghĩ là bởi vì gia đình cho nên là họ ở gần mình nhất và họ quan sát mình gọi là rõ ràng nhất, để họ biết là nên làm như thế nào trong những hoàn cảnh cụ thể. Nhưng mà dù như thế nào đi nữa thì ba mẹ hoặc là gia đình cũng không thể hiểu là mình đang trải qua chuyện gì. Cho nên nhiều khi là em cảm thấy bị công kích bởi những lời nói của gia đình, nhưng mà đôi khi em cũng ok,
bỏ qua thôi, bởi vì sẽ không ai hiểu được cảm giác của mình, cho nên là tốt nhất mình cứ tự xử lý với những cảm xúc và những suy nghĩ của mình. Cho nên thành ra là bây giờ hiện tại nếu như mà em chỉ cần cảm thấy hơi buồn và không cần muốn làm gì hết thì bố mẹ cũng sẽ chừa không gian riêng tư cho em luôn. Rất là may mắn là em có được điều đó. Cũng phải đấu tranh nhiều lắm đó chị. Đấu tranh như thế nào, có một cái ví dụ cụ thể? Cãi lộn. Chỉ là cuối cùng là cãi lộn, cùng lắm thì bị tát vài cái, kiểu như tát mông hoặc là tát tay kiểu vậy. Dạ vâng, nói chung là những cái cuộc mà cãi lộn, cãi vã và những cái cuộc tranh cãi diễn ra thường xuyên nhất thì giữa mẹ và em thôi, chứ không còn ai khác. Bởi vì bố em là một người ít nói, chủ yếu là mẹ em, rồi mẹ em lại nói qua nói lại, rồi em nói qua nói lại, xong rồi hai mẹ con mỗi người một phòng. Xong rồi rất là may mắn là bởi vì gia đình cho nên thành ra là kiểu gì cũng gặp nhau, cho nên là mọi thứ đều được gọi là xử lý trong một cách mà em không thể ngờ, là không cần xử lý gì hết, kiểu gì thì cũng sẽ nói chuyện lại một cách bình thường đó, cho nên là cũng rất là may mắn. Nhưng mà cái câu nói mà tổn thương nhất mà mẹ đã từng nói với Thụy mà Thụy vẫn còn nhớ tới câu nói tổn thương nhất em thì em nghĩ là năm mà em 18 tuổi, khi mà mẹ em kêu em nói với gia đình là em sẽ đi học làm báo chí, em kiểu như là làm phóng viên cái thứ, tại em rất là thích viết, em rất là thích nói. Xong rồi mẹ em nói là trời ơi, đi học báo về báo cha báo mẹ hay cái gì mà đi học. Xong rồi kiểu như cũng hơi tổn thương kiểu vậy. Xong rồi cuối cùng là không thi đậu báo chí nha chị, rớt xuống học văn học, nhưng cuối cùng học 1 năm xong rồi nghỉ cho tới bây giờ luôn. Cho nên là bố mẹ em nghĩ là bố mẹ em cũng không tin tưởng em lắm. Nhưng mà bây giờ đã tin hơn chưa? Chắc là hơi rồi chị. Nói chung là bố mẹ em không có nói chuyện bằng quá trình, bố mẹ em nói chuyện bằng kết quả. Dạ vâng, ví dụ như mà kiếm ra tiền đó là nói chuyện tiếp. Bây giờ em cũng là kiếm được hơi. Dạ vâng, bán quần được rất nhiều mà. Nói chung là cũng hỗ trợ gia đình được một xíu thôi chứ không có nhiều lắm. Có lẽ là cái thứ mà bố mẹ mình lo nhất chỉ là mình không có sống được thôi. Và khi mà mình sống được rồi thì bắt đầu tự đứng trên đôi chân của mình rồi thì bố mẹ cũng không lo lắng lắm. Bố mẹ cũng không cần gọi là kiếm một cái con đường ổn định hơn cho em, bởi vì em có thể tự kiếm con đường đi cho em. Cho nên cũng nói chung là em cảm thấy rất là may mắn. Mình rất là tò mò về cái chuyện tình yêu của Lê Thụy. Mình không biết nó sẽ như thế nào và Thụy trong tình yêu sẽ là một con người như thế nào. Cho nên là mình sẽ hỏi bài thử. Xem bài sẽ lên. Đây là một khía cạnh khá là nhạy cảm, bởi vì em nghĩ là cộng đồng TikTok đều biết là em kiểu như gọi single forever kiểu vậy. Có một cái clip là người ta Gen Z còn Thụy là Gen ế. Không thể tin được, quá là buồn luôn chị. Nhưng mà em có thể hỏi một câu nhạy cảm không ạ? Chị có bạn trai chưa? Hay là bạn gái cái thứ? Chị cũng ế 22 năm. Mình đang trên con đường đi tìm nhờ. Hội những con người nóng bỏng chứ. Em không hiểu tại sao em lại gọi là hội những con người nóng bỏng nữa. Vô chị. Bóc một lá đi em. Ok. Bây giờ em sẽ bóc chính giữa. Em sẽ bóc cái lá nào mà bị che khuất nhiều nhất. Em thấy có rất là nhiều người trong này. Em mong là em có một mối tình nhiều tay. Nhiều hơn 3 tay chị. Tại sao? Tại sao lại mong như vậy? Mối tình nó hơi drama thì mới vui. Lá này là lá 10 tiền. 10 tiền? Là cơ hội à? Lá 10 tiền là một cái lá nói về cái sự đủ đầy. Lại đủ đầy? Man. Nhiều khi Thụy á đang trong hành trình khám phá bản thân và kiểu đang trong hành trình mà tập cách yêu bản thân á, cho nên mình thật sự không có quá cần một cái người mà sẽ ở bên mình. Vậy tính ra bộ bài này tâm linh quá nhờ. Đúng không? Nói cũng đúng đó. Nhưng mà cái thứ mà khiến cho Thụy muốn có bạn trai có phải là tại vì nhìn nhiều người có bạn trai quá xong mình cũng tò mò? Em không nghĩ như vậy, em nghĩ lý do chính là bởi vì em cô đơn chị. Như vậy, bố em thì có mẹ em, anh em thì có chị dâu em, cháu của em thì có 2 đứa cháu, coi như là 2 đứa nó chơi với nhau được rồi. Em thì không có ai để chơi hết. Em tức như vậy. Ví dụ như mà em đi đến trung tâm thương mại để đi chơi với gia đình, hoặc là em đi một cái nơi nào đó thì kiểu gì ai cũng có đôi có cặp, sẽ ít nhất có 2 người. Còn em là lúc nào em cũng bị lẻ ra một mình hết. Ví dụ mà đi chơi hoặc là đi du lịch đi gia đình là mỗi người sẽ mướn một cái xe máy để đi riêng, đúng không chị? Em cũng đi một mình một chiếc xe. Em cảm thấy hơi tổn thương chứ. Đôi khi thì hơi cô đơn, hơi cô độc. Nhưng mà bởi vì cô đơn như vậy cho nên cũng khá là thoải mái. Em có thể làm tất cả mọi thứ mà em muốn, mà em không cần phải cân nhắc là em có đang làm phiền người đó không. Hồi nãy mình có kể cái câu chuyện mà thật ra chính vì cái mối tình năm xưa mối tình năm 12 tuổi cho nên mình bắt đầu cảm thấy nghi ngờ về bản thân, bắt đầu cảm thấy tự ti hơn. Nghi ngờ về loài người nữa chị. Nhưng mà giờ đã tin vào loài người hơn chưa? Cũng hơi tin. Nhưng mà bởi vì lý do công việc, bởi vì nhiều yếu tố khách quan cho nên là lúc nào em cũng đi ra đường với gương mặt hơi cười tươi, cho nên thành ra là
Em cũng không phân biệt được là người ta đối xử với em bởi vì là em là như vậy, hoặc là người ta đối xử với em bởi vì em đối xử với họ một cách nhất định. Dạ, cho nên là nó cũng hơi khó để hình thành những cái mối quan hệ thân thiết. Hồi trước mình có đọc một cái bình luận trong một cái bài hát của chị Lê Cát Trọng Lý, thì cái bình luận rất là hay, nói là cảm giác đầu tiên khi mà biết yêu đó là tự ti á. Cái câu đó cũng hay, em cũng hay thấy câu đó, đúng không? Khi mà mình thấy được cái điểm tốt của người ta, mình thấy người ta sao mà hoàn hảo quá, thì mình bắt đầu nhìn lại những cái mà có thể không phải là khuyết điểm của mình luôn, nhưng mà mình bắt đầu phóng đại những cái mà mình nghĩ là khuyết điểm. Chính xác. Ví dụ như em có nên nói luôn không ạ? Nói đi em. Dạo gần đây là em có thích một cái khúc gọi là hơi có cảm tình, có thiện ý kiểu vậy. Con trai bà bán tạp hóa hàng xóm. Em nghĩ là nếu như mà nó coi cái video này thì nó chắc chắn là nó luôn, nó biết đó là nó. Thì nếu như vậy bạn đó nhỏ hơn em 5 tuổi nhưng mà rất là dễ thương. Mặc dù là cái cách nói năng thì rất là hơi thô lỗ, kiểu như là không có nể nang. Ví dụ như em lớn hơn 5 tuổi nhưng mà bạn đó vẫn kêu em là bà, hoặc là kiểu như xưng hô bạn tôi các thứ. Nhưng mà cái vấn đề là như vậy, khi mà em chơi gọi là đá cầu với bạn đó, là ví dụ như dù em có chơi kiểu như chơi dở hoặc là bạn cũng không nói gì hết, rồi em có làm rớt cái cầu đó mấy lần luôn, bạn đó cũng sẽ tự chủ động nhặt lên. Trời đất, cái kiểu đúng là con người gọi là gentleman chỉ vậy, rất là xấu xa. Nhưng mà cho đến khi mà em nhận ra khoảng cách tuổi tác là một vấn đề đó chị. Rồi bạn đó sẽ có những cái kinh nghiệm mà em có nhưng mà bạn đó chưa trải qua. Rồi bạn đó sẽ có những cái cư xử hơi trẻ con hơn kiểu vậy, cho nên thành ra là mối tình nó đã end rồi. Rất là chóng vánh. Nó chưa bắt đầu nhưng mà nó đã kết thúc. Chính xác. Nhưng mà khi mà mình bắt đầu mối tình đó, mình có bắt đầu cảm thấy nghi ngờ bản thân. Chính xác. Gọi là có nhận thức về bản thân nhiều hơn so với trước đây. Ví dụ như là nên làm hành động này không, nên uống nước như kiểu này không. Rồi hiện tại ví dụ như mà đang ngồi cùng nói chuyện với bạn đó thì trời đất ơi, có đang đổ mồ hôi ngay chỗ này không, có nên chùi không, rồi có nên như này không. Rồi trời, hôm nay mặt có mụn nhiều quá không. Mặc dù em không quan tâm vấn đề là em có mụn nhiều hay không đó chị, nhưng mà tới khi mà em thích một người nào đó thì em sẽ tự gọi là có nhận thức nhiều hơn về bản thân. Nhưng mà mình làm sao để vượt qua cái sự tự ti đó? Em kết thúc mối tình em tự động kết thúc luôn, chóng vánh, nhanh chóng. Gọi là mối tình một phương thì cũng sẽ kết thúc bằng một phương thôi, em đơn giản như vậy thôi. Nhưng nó có thể hiện cái điều là mình vẫn chưa vượt qua được cái sự tự ti đó. Mình thích em nghĩ là như vậy, luôn là như vậy. Bởi vì em nghĩ đó là một cái cột mốc mà sau này em sẽ có thể trải qua. Ví dụ như năm 24 tuổi, năm 25 tuổi, cái việc mà trở nên tự ti hay tự tin đó là một cái quá trình rất là dài, không thể nào mà gọi là quyết định hoặc là không thể nào mà xử lý trong vòng vài ba nốt nhạc được. Cho nên là nếu như mà hiện tại em vẫn cảm thấy tự ti về bản thân một cách này hay cách đó thì em chỉ đơn giản là tận hưởng quá trình tự ti của em. Dạ vâng, đôi khi tự ti nó cũng không quá là tệ đâu. Tại sao tự ti lại không tệ? Bởi vì em nghĩ đó là một cái động lực hả? Hoặc là một cái thước đo là bản thân mình vẫn chưa đạt được những cái này hoặc là cái khác, những cái mục tiêu như thế này. Còn nếu như mà em quá là tự tin về bản thân thì đôi khi nó sẽ trở thành kiểu như hơi tự cao tự đại. Rồi em sẽ không gọi là nỗ lực phát triển tiếp, rồi không nỗ lực bước tiếp. Nhưng mà làm sao để cái sự tự ti đó nó không bị quá lấn át? Quá lấn át rất là khó nói. Giống như là cái thiện và gọi là cái xấu kiểu vậy. Nó rất là luôn luôn có trong con người mình, đúng không? Dạ vâng, cho nên là mình cố gắng giữ cho nó cân bằng thôi. Nếu như mà đôi khi nó quá hơn cái sự tự ti, nó cũng không có tệ lắm. Đến một lúc nào đó sự tự ti sẽ chạy lên để cho nó cân bằng lại. Mà mình vẫn đang trên hành trình học cái cách cân bằng đó, đúng không? Em nghĩ là sẽ cả cuộc đời, chứ không phải là trong hành trình. Em nghĩ chị Mai cũng như này, đúng không chị? Cố lên. Chúng ta cùng cố lên. Nãy giờ Lê Thị coi tổng cộng là 3 lá bài, thì Lê Thị thấy lá bài nào nói đúng nhất về bản thân mình? Em thấy là lá bài về sự nghiệp và tình yêu ạ. Còn về cái tính cách thì em nghĩ nó hơi chung chung. Em thấy cũng khá là đúng. Tâm linh quá. Bắt đầu chơi hệ bắt đầu chuẩn bị chuyển về tâm linh. Nếu mà có một thứ mà mình muốn thay đổi về bản thân mình chẳng hạn, hay là có một cái lá bài mà mình nghĩ là mình muốn đem nó đi theo mình để làm lá bài hộ mệnh đó, thì Thụy muốn có cái lá bài nào? Đó là một câu hỏi hay. Hồi nãy giờ là có 3 lá rồi đúng không chị? Là em chọn trong 3 lá đó. Cái lá đầu tiên là cái lá cầm ly. Cái lá thứ hai là lá 7 đồng tiền. Nhưng mà cái mặt người đó hơi buồn. Em thì em không thích buồn lắm, nhưng mà cái gì nó cũng có giá của nó. Còn cái lá thứ ba là em cảm thấy đủ đầy. Em nghĩ em sẽ chọn lá thứ ba. Mình làm sao để mình luôn giữ cái sự đủ đầy trong mình? Em nghĩ là cứ cố gắng thôi.
nó rất là khó để có thể giống như là chạy một chiếc xe đôi khi thì còn phải té nữa mà đúng không chị? Cho nên là ra là nếu như mà may mắn thì mình sẽ không té trên một cái quãng đường nào đó, nhưng mà nếu như mà có té thì mong đó là một cú té nhẹ nhẹ thôi, té mà nhập viện hơi chua. Cái thứ mà Thụy mong muốn nhất cho năm 2022 là gì? Em nghĩ đó chỉ là một cái duy nhất thôi, em mong là em đạt được 6.5 IELTS. Ngoài ra thì em được đi du lịch. Để mình xem coi là thôi mình chọn thử một cái để mình xem coi là để coi có được không ạ? Ok. Em nghĩ là em mong cái gọi là cái sự mà em yêu thích nhất là được đi du lịch vào năm 2022. Bóc thử lá coi. Em thì em kiểu thích chọt những cái chỗ. Ace of Pentacles chắc đi được á em. Em thích tiết kiệm cũng nhiều lắm rồi, em mong là em sẽ đi được. Ok, chúc cho cái quãng đường mà mình cân bằng giữa cái sự tự ti, tự tin và mình cân bằng giữa cái sự tích cực của mình nó thành công tốt đẹp. Chúc cho hy vọng là lần sau gặp thì Thụy đã vượt qua được cái sự tự ti khi mà mình đến với một tình yêu. Và rất hy vọng Thụy sẽ được đi Nhật Bản. Let's go. Em cảm ơn nhiều. Rất cảm ơn mọi người đã lắng nghe và theo dõi Gen Z Truyền, và rất cảm ơn Lê Thụy vì đã đến đây ngày hôm nay. Cái cuộc trò chuyện rất là thú vị và mình đã hiểu. Bắt tay không chị? Bắt bên đây nữa chị. Hiểu thêm về Lê Thụy rất là nhiều. Hy vọng ánh sáng của đồng tiền sẽ soi rọi đường đi tiếp theo của Lê Thụy nhé. Cảm ơn nhiều. Cảm ơn chương trình rất nhiều. Cảm ơn mọi người đã đến với Gen Z Truyền ngày hôm nay. Các bạn có thể theo dõi Gen Z Truyền trên YouTube, Spotify, Apple Music và đón chờ những thông tin thú vị tại fanpage cũng như Instagram của Vietcetera nhé.